Thế hôm nay cậu đi chơi gì đấy? Đang nấu ăn. Hôm nay cậu đi chơi nấu ăn à? Thế cậu đi chơi nấu ăn với ai đấy? Hả? Cậu có nấu ăn với ai? À, có nấu ăn với bạn Nhi à? Thế rồi, ra xem bạn Nhi nấu ăn nào. Ồ, bạn Nhi làm món gì đấy? Bạn Nhi ra đây bước xem nào, bạn Nhi làm món gì đấy? Bạn Nhi nấu món gì đấy? Ồ, bạn Nhi có một cái bếp nướng. Bạn Nhi có cái bếp nướng đẹp thế. Ồ, bạn Nhi đang nướng món gì đấy? Món gì? À, bạn Nhi đang bỏ cam à? Đúng không? Ô thế phải Nhi đi ra xem đồ nướng xem là chín chưa nào, con đồ nướng cháy rồi này. Đồ nướng của con cháy rồi chưa? Chưa chín à? Đâu, xem nào, xem đồ nướng chín chưa? Ồ, Nhi nướng cá này, Nhi nướng gì nữa? Nhi nướng khoai tây chiên này, Nhi nướng khoai này, đúng không? Nướng nấm này, đúng không? Nướng cả tôm nữa, cả xúc xích nữa. Ồ, nhiều thế. À, đi cho gia vị à? Đi cho gia vị vào à? Thế khi nào bị chín đây? Đâu rồi, bạn Nhi đang tìm cái nguyên liệu gì đây? Bạn Nhi đang tìm gia vị gì đấy? À, bạn tìm tương cà à? Ồ, tương cà đâu rồi nhỉ? Ồ, nó tương cà đâu rồi? À, bạn gấu đang đi xem, đang đi chơi ô tô. Bạn gấu đang đi chơi ô tô. Thế bạn gấu không chơi nấu ăn nữa à? Bạn gấu không chơi nấu ăn à? Bạn gấu chơi ô tô à? Thế bạn Nhi đang chơi nấu ăn đây này. Bạn Nhi nấu ăn này. Bạn Nhi xem nào, bạn Nhi xem đồ nướng của bạn Nhi được chưa? Bạn Nhi ơi. Bạn Nhi xem đồ nướng của bạn Nhi được chưa? Nè, hôm nay bạn Nhi sổ tài nhiều món nướng nha. Thế hôm nay Nhi đại bố món gì nào? Hả? Hôm nay con đại bố món gì? Các món nướng à? Thế xong con bày vào bàn nào nào? À, xúc xích chín rồi à? Ồ, xúc xích chín rồi hả? Ồ, khoai tây chiên nữa này. Ồ, có cả trứng nữa kìa, bố nhìn thấy cả trứng nữa này. À, bố nhìn thấy cả trứng nữa này. À, bạn Nhi đang gắp những các món nướng ra. Khoai tây chiên này, đấy. Đấy, món khoai tây chiên hả con? À, nấm này. Rồi, nấm này. À, bạn gấu đi chơi xe đua ốc biêu. Ồ, cá này, đúng không? Nấm này, trứng này, cá này. Con lấy con gì đấy con? Tôm à? Hai đĩa rồi. Đấy, bạn Nhi đang nướng đồ ăn xong là bạn Nhi để ở bàn kia kìa. Đâu rồi, bạn Nhi gắp nốt ngô ra với cả khoai ra này. Từ từ. Đâu rồi, cái gắp bạn Nhi để đâu rồi? Ôi, cái gắp vừa xong mà. Đây, gắp đây. Đây. À, đấy là bánh khoai hả con?
đúng không? Ừ. Rồi đây nữa, con này còn hai miếng khoai này, hai miếng khoai hay hai miếng cà tím này. Con gắp con gắp nốt ra đem cháy. À hai miếng thịt à, hai miếng thịt bò hả con? Ừ. Rồi ok, thế là chín hết rồi đúng không con? Ừ. Rồi thế là bạn Nhi đã làm xong các món ăn rồi đây. Thế thôi nhá, bye bye nhá.